sẽ nắm tay em đi khắp nơi trên cả thế giới này. Mặc kệ dòng người qua, ta cứ sống khiêm nhường, chỉ xin một lần yêu sao cho xứng đáng một đời người. Anh có cây bút nhưng không dùng vẽ hoa, nếu em có tờ giấy chắc anh viết lên vài lời. Tuổi trẻ ta hết mình với thứ được gọi là đam mê.